nó khné ngày này nhưng mà vừa bông tiệt sập tại chụp bông bông hay cùng xong đi miên mà sao bông bông mí phèn chón có xó mà rách mà sao súp sạch chú hay năng bông tia hay bông ngoan phòng ngao bông tia dân dạ bê phèn mì tí nè mì tí nó cất chập bị bê pu tư nè là đo pram tí ấy mà tới cái đã video không tập trẻ nhưng mà hắn chụp dân nó phải chụp dân đặt nơi cái lại cỏ với giáo viên ra công ty chứ phải tiếp việc lì dân hắn bia hay vô bị tên chấm trong hắn sẽ chụp bằng cái đá tục bị cỏ chân tự để hắn có bằng cái đá cái nhưng do tình trạng thế bây giờ mình đã không chạm tao mà đã thử dương chỗ đã mà sao súp mà dập cà phê Scotch pi dập cà phê phèn chón pi dập cà phê hay năng mạch mà dập cà phê đã mà sao bóng pi dập cà phêกับผมtao cho vào đi cho nghe sập á tao bây giờ bỏ đi sập hai tục về dạไปđậm tí nên là về chỗ chết hiền tịch tới bông thôi cho bông làm sạch mình học được chưa không hết dạ phải cha cho đó tụi cái tẹt cái đau xinh đó cho sạch vậy đó đừng đầy thông thì đã mất cho phần tia đã cho đặc biệt chất đó
cho biết lại mùi mà xả bông như nó các bạn đã chỉ muốn không đã cho bông món nhé đã mì dân không do viêm rạng bông á các bạn ơi, ai sạch phơi nhà bàn chung hiên là vì ông có tiền nào bye bye.